Thế giới anime manga là một tổ hợp của những sức mạnh bá đạo và đôi khi còn ảo lòi con mắt. Một thằng đang ăn mì tôm bỗng dưng bật lửa, một đứa ngồi thiền 5 phút rồi hủy diệt hành tinh. Vấn đề là nếu nhân vật nào cũng mạnh tùy hứng hoặc tác giả thích quăng bừa sức mạnh nào vào cũng được thì chắc đến một đứa nhóc mẫu giáo cũng có thể viết chuyện. Chính vì vậy, các tác giả mới phải vắt óc để sáng tạo ra một hệ thống hoạt động cho những sức mạnh đó để biết ai mạnh hơn ai, mạnh kiểu gì và mạnh tới đâu thì ăn chặt được cả server. Nào, hãy cùng tôi tiếp tục series khám phá những hệ thống sức mạnh thú vị đã từng xuất hiện nhé. Mở bát lần này là sức mạnh của mấy tên khổng lồ khỏa thân chạy nhong nhong để mukbang con người. Vâng, chính là Attack on Titan. Sức mạnh Titan bắt nguồn từ những người đầu tiên sở hữu là Ymir Fritz. Hơn 2.000 năm trước, Ymir đã bị một sinh vật bí ẩn bám vào lưng khi rơi xuống một cái hố, biến cô thành Titan đầu tiên, chính là Titan Thủy Tổ. Khi Ymir chết, ông chồng quý hóa của cô là vua Fritz đã ra lệnh cho các con phải ăn mẹ hết lòng để giữ lại sức mạnh Titan của cô. Từ đó, sức mạnh của Ymir bị phân chia dần theo từng thế hệ. Chỉ có những ai là hậu duệ của Ymir, tức là dân tộc Eldia, thì mới có khả năng biến hình thành Titan. Titan được chia thành hai loại chủ yếu. Loại đầu tiên, dễ thấy nhất, là Titan thuần chủng, tức là những Titan vô tri, hoạt động bằng năng lượng mặt trời, không tiêu hóa và không cần mặc quần vì cũng chả có của quý để mà che. Để giết chúng thì chém một đường cực ngọt trên gáy là xong. Cách duy nhất để biến những con Titan này trở lại thành người là ăn thịt một người sở hữu Titan Shifter để kế thừa sức mạnh. Titan Shifter cũng là loại thứ hai luôn. Đó là sức mạnh của những người sở hữu một trong 9 Titan, cho phép họ biến hình và giữ được ý thức. 9 Titan này bao gồm Titan Thủy Tổ, Titan Đại Hình, Titan Nữ Hình, Titan Thiết Giáp, Titan Tiến Công, Titan Búa Chiến, Titan Hàm, Titan Ngựa và Titan Quái Thú. Để kích hoạt biến hình, họ cần tự gây thương tích và có một mục tiêu rõ ràng trong tâm trí. Một khi đã trở thành Titan Shifter thì chuẩn bị sẵn ngày lên dĩa cho thằng kế nhiệm mukbang mình là vừa. Vì sức mạnh và ký ức của 9 Titan được truyền lại cho người khác theo cách đó, hoặc là sẽ tự động oảng sau 13 năm do lời nguyền của Ymir. Tiếp theo, vẫn là một loại sức mạnh liên quan đến cấu trúc sinh học. Trong thế giới Jagan, hệ thống sức mạnh xoay quanh loài Frenzied Frog, hay còn gọi là ếch cuồng loạn, một loài chuyên đi gieo rắc sự sa đọa tinh thần. Mấy con này nhẹ nhàng ký sinh vào cơ thể rồi gieo mầm và khuếch đại dục vọng bên trong mỗi cá nhân. Chúng kích hoạt những cảm xúc bị dồn nén, từ thèm khát quyền lực, sự nổi tiếng, đến ham muốn được yêu thương. Sau đó những cảm xúc ấy được chuyển hóa thành sức mạnh vật lý cụ thể, biến người thường thành các cá thể mang năng lực dị biệt và vô cùng bẹo hình bẹo dạng, gọi là Fractured Human, hay là những đọa nhân. Hiểu đơn giản thì là con người sa đọa ấy. Trong cái quá trình sa đọa, vật chủ sẽ trở nên cực kỳ bạo lực với môi trường xung quanh và cả những người gần gũi. Bất kể ham muốn ban đầu mà con ếch đánh thức là gì, khủng hoảng niềm tin, thất tình, mất job hay uất ức vì đời công nhân bất công. Nếu một đọa nhân bị giết, con ếch ký sinh bên trong sẽ bỏ của chạy lấy người luôn. Chúng biến đi tìm chủ mới ngay lập tức. Vật chủ lúc trước bị lũ ếch làm cho khốn nạn như thế nào thì vật chủ sau này cũng bị biến chất y như vậy. Tuy nhiên, các đặc điểm ngoại hình vẫn sẽ được điều chỉnh đôi chút theo ham muốn và trí tưởng tượng riêng của chủ mới. Vòng đời của loài ếch cuồng loạn bao gồm 3 giai đoạn y chang ếch thường: nòng nọc, ếch con rồi ếch trưởng thành, tương ứng với 3 cấp độ biến đổi của đọa nhân là chiến binh đọa nhân, bán đọa nhân và đọa nhân ở thể hoàn chỉnh. Đỉnh điểm là khi con ếch no nê dục vọng nhờ ở lì lâu trong người ta, hoặc do vật chủ được chiều lòng quá nhiều ham muốn thì nó sẽ tiến hóa thành phiên bản cao cấp hơn, giúp chủ nhân đạt tới cảnh giới mới là đọa nhân tiến hóa, khỏe hơn, to con hơn, đập đau hơn, phòng thủ trâu hơn và hồi phục cũng tốc độ hơn nữa. Thôi, tạm biệt mấy con ếch nhìn kinh dị hết sức. Chúng ta hãy tự dát vàng con mắt với dàn thánh đấu sĩ trong Saint Seiya. Sức mạnh của các anh trai này đến từ một nguồn năng lượng có tên là Cosmo. Cosmo chính là năng lượng vũ trụ trong tim mỗi sinh vật sống. Ai biết cách quẹt lửa đúng chỗ là nó bùng nổ như Big Bang Mini, cho bạn full combo sức mạnh siêu nhân, đấm vỡ đá, bay như phi công chiến đấu, tung 1 triệu cú đấm một giây không cần nghỉ tay. Nhưng Cosmo không đơn thuần là một chỉ số hay năng lượng vật lý, mà nó được pha thêm ý chí, niềm tin, hy sinh, thù hận, đau thương. Mix đủ vị từ vật lý đến tâm lý, từ tâm lý đến tâm linh, lắc đều là bật. Ai càng sống có lý tưởng, càng bị hành lên bờ xuống ruộng, thì Cosmo càng sáng rực như đèn pha ô tô. Đó là lý do vì sao mà các thánh đấu sĩ, hay còn gọi là Saint, phải dám bước qua đau thương trong các bài huấn luyện siêu khắc nghiệt, bị đi cho còn hơn cả sếp dí tát nhân viên. Cosmo vận hành theo cấp giác quan, ban đầu là 5 giác quan bình dân, tăng lực lên thì mở khóa giác quan thứ 6 là trực giác, rồi lên tới giác quan thứ 7. Đây là cảnh giới ngộ đạo,
Lúc này là bay xuyên thời gian, đấm nhanh hơn ánh sáng. Ngầu hơn nữa thì unlock được giác quan thứ 8, cũng là ngộ đạo nhưng là khi chết đi. Tức là đòi hỏi người đó phải đạt được sự giác ngộ khi chết và đủ kỹ năng để đốt cháy Cosmo của họ đến mức tối đa vào thời điểm đó. Đây là cấp độ vượt qua cả sự sống và cái chết, cho phép người dùng giữ được ý thức trong thế giới âm phủ. Đơn giản thì là chết rồi nhưng vẫn bá, vẫn phải tiếp tục đi combat trong địa ngục. Đúng là đến chết vẫn phải tăng ca. Sau này Cosmo còn được nâng cấp lên những dạng cao cấp hơn như Big Will, ý chí vĩ đại. Trong phần Sensaya Omega, Cosmo được chia nguyên tố như lửa, nước, gió, đất, sét, ánh sáng, bóng tối. Đỉnh cao là lúc các thánh đấu sĩ gộp Cosmo lại, chơi bài đoàn kết. Một đòn hợp lực siêu cấp đánh bại thần thánh bằng niềm tin. Này là niềm tin và hy vọng của tình chiến hữu thật, chứ không phải là tôi khịa đầu nhá. Thay vì phải tu luyện cực khổ đến khô người như mấy thánh Sensaya, thì trong The God of High School, con người lại đi mượn sức mạnh từ các thực thể siêu nhiên như thần linh, quỷ dữ, linh hồn hoặc các sinh vật huyền thoại, thông qua việc ký kết hợp đồng rồi xài cho tiện. Hệ thống sức mạnh đó được gọi là Chariot, nghĩa đen là sức mạnh vay mượn. Chariot có hình thức rất đa dạng, phụ thuộc vào bản chất vị thần bán sức mạnh, trí tưởng tượng, tính cách cũng như năng lượng bẩm sinh của người dùng. Sức mạnh của Chariot được đo bằng đơn vị GP, tức là God Points. Người sử dụng có thể định hình sức mạnh này theo trí tưởng tượng và sự đồng cảm của bản thân, tạo ra những kỹ năng độc đáo phù hợp với phong cách chiến đấu riêng. Đa số người dùng Chariot chủ động thiết lập khế ước. Tuy nhiên, quá trình này có thể được tăng tốc thông qua một lễ rửa tội bởi người có kết nối gần gũi với thần thánh. Một số dạng Chariot khác được cấy trực tiếp vào cơ thể người dùng hoặc được ban tặng bởi kẻ khác. Ngoài ra còn có phương pháp gọi là phẫu thuật tăng cường, Boost Surgery, giúp tăng sức mạnh vay mượn, nhưng chi phí cực cao, chỉ có đại giả mới dám đứt tay. Mỗi khi Chariot hay năng lượng thần thánh được kích hoạt, nó tiêu hao sinh lực hoặc năng lượng sinh học của người dùng. Do đó, việc lạm dụng Chariot có thể dẫn đến kiệt sức nghiêm trọng và các ảnh hưởng thể chất khác. Ngoài con người, cả thần lẫn quỷ cũng bon chen xài Chariot. Chariot được chia thành 7 nhóm chính dựa trên các cách thức biểu hiện và sử dụng: triệu hồi và cường hóa vũ khí, triệu hồi anh hùng, ký sinh, trực giác, khế ước trực tiếp, hậu duệ huyết thống hoặc còn cách gọi khác là hiện thân thần lực, và cuối cùng là dạng cực hiếm cực mạnh là chìa khóa hay key. Dạng này có khả năng phong ấn và đánh thức năng lực của người phàm và thần linh, được sinh ra từ lòng hận thù và oán niệm sâu sắc. Chìa khóa là đại diện cho sức mạnh đối nghịch với các vị thần trên thiên giới. Bạn có thể tưởng tượng ra một dạng năng lượng lấy nguồn gốc từ chính cái sự đói bụng của bạn không? Hãy đến với một loại sức mạnh cực kỳ mở lem theo đúng nghĩa đen luôn. Trong Toriko, sức mạnh cốt lõi chi phối mọi sinh vật là Appetite Energy, hay còn gọi là năng lượng ẩm thực. Đó là một dạng năng lượng nền tảng gắn với bản năng sinh tồn và lòng tham ăn vô tận. Trong tứ khoái thì ăn là đứng đầu, nên chả bao giờ lo là cái nguồn năng lượng này nó cạn. Chỉ cần thèm ăn cho dữ vô là đảm bảo sức mạnh này được bộc phát. Chỉ có những kẻ săn mồi đứng trên đỉnh chuỗi thức ăn mới có thể điều khiển loại năng lượng này một cách thuần thục. Dĩ nhiên, vì nó luôn là lũ háo ăn nhất trên cuộc đời, khi được kích hoạt, nó thường phát ra dưới dạng ánh sáng rực rỡ hoặc tia sét, thậm chí có thể quét sạch cả sinh vật lẫn các nguyên liệu cao cấp. Năng lượng ẩm thực là nguồn gốc cho các tế bào ẩm thực. Chúng là hiện thân vật lý của các hương vị và năng lượng ẩm thực. Việc cấy ghép tế bào vào sinh vật có thể thực hiện qua hai cách: hốc đồ ăn hoặc tiêm trực tiếp. Nếu cơ thể thích nghi thành công thì sở hữu sức mạnh thể chất vượt trội, khả năng hồi phục cực nhanh và tuổi thọ kéo dài, kèm theo những biến đổi về ngoại hình, thường là trở nên cao to đen hôi, cơ bắp cuồn cuộn. Không dừng lại ở thể chất, tế bào ẩm thực còn ban cho người dùng những năng lực phi thường và giác quan siêu việt. Ví dụ, Sunny có thể điều khiển mái tóc nhạy bén như xúc tu, hay Coco tạo ra độc tố. Một số người còn có thể vũ khí hóa năng lượng này thành dao, nĩa, đũa, vân vân và bầy mây, mang đặc tính vật lý của vật thật. Khi đạt đến đỉnh cao, sức mạnh này có thể hiện thân thành những quái vật đại diện cho lòng tham ăn vô độ, sở hữu đòn tấn công tàn bạo có thể ăn nuốt đối phương từ bên ngoài lẫn bên trong, như tuyệt kỹ Rising Wolf Genius Punch hay Dinner of Kings. Nếu năng lượng ẩm thực nghe hề hước bao nhiêu, thì thuật giả kim nghe lại nhức não bấy nhiêu, vì nó sẽ khiến bạn phải nhớ về những hôm ngồi học lý hóa mòn đít trên ghế nhà trường. Đặt não vào đầu rồi ngồi ngay ngắn lại nào. Thuật giả kim là sự kết hợp giữa cơ sở khoa học và tính chất huyền bí trong việc điều khiển vật chất bằng năng lượng tự nhiên. Đầu tiên, giả kim thuật sư sẽ cần vẽ một vòng tròn biến đổi, vì nó sẽ là kênh dẫn giúp gom và điều hướng năng lượng có sẵn trong lòng đất và vật chất. Sau đó các vật chất hoặc vật thể dùng để chế đồ sẽ được đặt vào bên trong vòng tròn để thực hiện quá trình chuyển hóa, transmutation. Đầu tiên là hiểu, phải biết mình đang đụng vào cái gì, cái đó được cấu thành từ những gì và như thế nào. Tiếp tới là phân tách.
Đại khái là tách vật chất ra thành những trạng thái dễ điều khiển hơn. Cuối cùng là tái thiết, là cấu trúc lại những vật chất đó để tạo thành cái mới. Nói nôm na ra là đập đi xây lại ấy, vậy cho dễ hiểu. Tuy nhiên, không phải muốn biến bừa ra cái gì cũng được. Tất cả phải tuân theo quy luật hoán đổi tương đương. Muốn đổi cái này thành cái kia thì hai bên phải tương đương về lượng và chất. Về lượng, giả dụ bạn đốt một tờ giấy, nó không biến mất mà chuyển thành tro và khí. Còn về chất, muốn tạo ghế gỗ thì phải có gỗ, muốn tạo vàng từ sắt thì quên đi. Mọi thứ phải cùng bản chất. Những quy luật này tính ra là thực tế luôn đấy chứ. Làm gì có chuyện bỏ cái bánh mì vào lò và chờ nó ra được iPhone đúng không? À, mà không dừng lại ở đó đâu. Giả kim có liên quan đến một chiều không gian khác, nơi có một thực thể gọi là chân lý, truth. Ai nghe trình nhiều, tức là đủ trình thì mới được tới cánh cổng chân lý thôi. Đó là nơi chứa cả thư viện bí mật về giả kim, một thư viện kiến thức vô tận. Đó chính là sự ràng buộc chặt chẽ của thuật giả kim với khía cạnh huyền bí siêu thực bên cạnh những định luật khoa học thực tế. Tiếp đó, nếu bạn vẫn thích một hệ thống máy móc nhưng đồng thời tận dụng được yếu tố năng lượng kỳ ảo để vận hành, thì Eden's Zero với Ether Gear chính là điểm dừng tiếp theo. Trong Eden's Zero, Ether là một dạng năng lượng tự nhiên tồn tại khắp nơi trong vũ trụ. Nó có thể được tìm thấy trong không khí, trong cơ thể sinh vật hay thậm chí trong các vật thể vô tri. Ether có khả năng biến đổi và tác động lên môi trường xung quanh, giúp người dùng thao túng các nguyên tố như lửa, nước, gió hay thậm chí trọng lực. Để tận dụng sức mạnh của Ether, con người cần một công cụ đặc biệt để chuyển hóa nó thành các năng lực chiến đấu cụ thể. Đây chính là lúc Ether Gear xuất hiện. Ether Gear là một loại máy móc được gắn vào cơ thể người sử dụng, giúp họ khai thác và điều khiển Ether theo ý muốn. Ether Gear có thể được chia thành nhiều loại khác nhau, với mỗi loại có khả năng điều khiển một dạng Ether nhất định. Mỗi Ether Gear đều có thể được thức tỉnh hoặc tiến hóa theo thời gian, giúp người sử dụng mở khóa các khả năng mới và mạnh mẽ hơn. Trên đời làm gì có thứ gì hoàn hảo đâu đúng không? Ether Gear cũng vậy. Nó không phải là vũ khí bất khả xâm phạm. Nó có thể bị vô hiệu hóa bởi sóng điện tử EMP. Tưởng tượng bạn đang hằng máu thì có đứa nào đấy phát sóng để phá thì coi như bất lực luôn. Hoặc nếu bạn bị trói tay thì Ether Gear cũng coi như khỏi xài. Dù chăm chỉ luyện tập thì cũng khắc phục được điểm yếu này. Một điểm thú vị khác là Ether Gear còn có thể được truyền lại cho thế hệ sau hoặc do những người khá và tiến hóa theo từng tình huống và trạng thái. Một trong những hình thức tiến hóa mạnh mẽ nhất gọi là Overdrive. Đây là trạng thái mà người dùng có thể đạt được khi Ether Gear được kích hoạt đến giới hạn tuyệt đối, tạo ra một cơ thể gần như máy móc với các dòng Ether hiện rõ trên cơ thể, giúp tăng cường sức mạnh thể chất và khả năng chiến đấu. Rồi, tới lúc Akamega Kill lên sàn. Trong cái thế giới không dành cho người tâm lý yếu này, sức mạnh không đơn thuần nằm trong cơ tay mà đặc biệt còn nằm ở đồ nghề. Chính là những món vũ khí thần thánh được gọi là Teigu, hay còn được biết đến với cái tên khí cụ hoặc đế cụ. Đây là những cổ vật tối thượng được tạo ra từ hơn 1.000 năm trước dưới lệnh của vị hoàng đế đầu tiên với mục đích duy trì sự cân bằng quyền lực trong đế quốc rộng lớn. Tổng cộng chỉ có 48 Teigu được chế tạo và cho đến ngày nay mỗi cái đều sở hữu năng lực vô cùng đặc biệt, không cái nào giống cái nào. Điều khiến khí cụ trở nên khác biệt chính là chất liệu tạo nên chúng. Từ những kim loại quý hiếm đến các bộ phận của những sinh vật huyền thoại Danger Beast. Đó là những quái thú với khả năng siêu nhiên và cực kỳ nguy hiểm. Bạn tưởng tượng thử xem, nếu có một khẩu súng bắn ra đạn làm từ răng rồng hay một thanh kiếm được rèn từ xương của quái thú cấp S++++, hết sảy con bà bảy. Chính sự kết hợp giữa kỹ thuật công nghệ và yếu tố huyền bí đã biến mỗi Teigu trở thành một báu vật, một vũ khí tối thượng mà bất kỳ chiến binh nào cũng thèm khát. Tuy nhiên, cũng như những loại vũ khí và sức mạnh khác, Teigu không dành cho tất cả mọi người. Teigu kén chủ như cách hội FA kén người yêu. Không tương thích mà xài là nó quay xe phản đòn lại bạn. Dùng Teigu không hợp cơ địa là ngùm củ tỏi liền tại chỗ. Không đùa được đâu. Mỗi Teigu đều sở hữu năng lực đặc biệt, có thể định đoạt cục diện trận đấu chỉ trong khoảnh khắc. Ví dụ điển hình là Murasame, thanh kiếm mang lời nguyền chết chóc. Chỉ một vết cắt nhẹ cũng đủ khiến đối thủ mất mạng do chất độc lan truyền trong cơ thể. Hay như Incursio, một bộ giáp có khả năng ẩn thân và tiến hóa theo thời gian, đồng thời tăng cường sức mạnh thể chất vượt bậc cho người dùng. Pumpkin lại là một khẩu súng bắn tỉa đặc biệt, mạnh hơn khi người dùng lâm vào tình trạng nguy hiểm. Càng sợ hãi thì càng mạnh mẽ. Các hình dạng của vũ khí cũng đa dạng. Từ nhẫn, microphone, dây cước, thậm chí là chó cũng có luôn. Nếu Akamega Kill có những Teigu là vũ khí cực kỳ ngầu lòi, thì Gachiakuta lại là nơi rác rưởi cũng có thể trở thành sức mạnh theo đúng nhà đèn. Thế giới này chia làm hai tầng, thượng giới và hạ giới. Bọn thượng đẳng ở trên chán đời hay quăng rác xuống dưới, biến hạ giới thành bãi rác quốc dân.
không chỉ chứa rác vật lý, hạ giới còn là cái ổ của ý niệm, là những cảm xúc, suy nghĩ tích tụ bên trong con người. Khi tích đủ nặng đô, mới ý niệm đấy sinh ra quái vật ban, thú làm từ rác, nhưng đánh hoài không chết nếu dùng vũ khí thường. Muốn xử đẹp tụi nó thì phải cần đến gene key. Gene key là những món đồ từng được chủ nhân yêu quý, gắn bó lâu dài đến mức thấm đẫm ý niệm và thức tỉnh sức mạnh riêng. Người có thể kích hoạt và điều khiển gene key gọi là giver. Họ là những kẻ thổi hồn cảm xúc vào đồ vật thông qua việc gắn bó và trân trọng món đồ đó. Một đôi giày rách, găng tay thủng, thậm chí đôi tông lào đứt quai bạn cố gắng lê lết mang từng ngày cũng có thể thành vũ khí hủy diệt thế giới nếu bạn đủ gắn bó với nó. Gene key mạnh hay yếu không chỉ tùy vào vật phẩm mà còn phụ thuộc vào độ hiểu biết, tình cảm và bản lĩnh của người dùng. Xài bừa thì dễ bị phản đam, ngất xỉu, chảy máu mũi. Một giver giỏi cần hiểu món đồ của mình như hiểu cờ đắt, biết nó từng đau ở đâu, cần gì, thích gì và cũng còn phải thấu hiểu chính bản thân mình nữa. Mình phải biết tại sao mình cần nó và mình cần nó để làm gì. Khi muốn tận dụng tối đa công dụng của đồ vật, nó sẽ trở thành gene key tấn công. Mặt khác, một người thích bảo vệ đồ vật của mình và không muốn làm hỏng nó có khả năng sẽ là gene key phòng thủ. Nếu bạn lười thì vẫn có cách là nhờ giver khác truyền ý niệm cho bạn để làm chất xúc tác kích hoạt sức mạnh. Kiểu như truyền công lực trong mấy phim thần trưởng vậy. Thậm chí có loại gene key second hand tích tụ cảm xúc từ nhiều chủ nhân trước, nhưng bạn vẫn có thể dùng ngon lành nếu bạn hợp vibe. Sau khi chán chê mấy kiểu năng lượng cảm xúc dâng trào là mạnh lên, hãy thử bước vào World Trigger, nơi sức mạnh được tính toán như một cỗ máy quân sự. Nguồn năng lượng cốt lõi ở đây là Tryon, một dạng năng lượng sinh học có trong mỗi người, được sản sinh từ một cơ quan vô hình nằm gần tim là tuyến Tryon. Mọi công nghệ chiến đấu trong World Trigger đều xoay quanh việc sử dụng Tryon thông qua công cụ gọi là Trigger. Trigger là thiết bị cho phép người dùng chuyển sang Tryon Body, một cơ thể nhân tạo cấu thành từ Tryon. Khi ở dạng này, cơ thể thật được cất giữ an toàn, còn người dùng thì có thể chiến đấu mà không sợ chảy máu hay tử vong. Nếu bị thương nặng, Tryon Body sẽ tự giải thể, hoặc người dùng có thể kích hoạt Bailout, một cơ chế thoát hiểm khẩn cấp giúp trở về an toàn. Tuy có trong mỗi người, nhưng không phải ai cũng có đủ lượng Tryon để trở thành chiến binh. Những người sở hữu lượng Tryon cao sẽ có nhiều ưu thế trong chiến đấu. Lượng Tryon quyết định rất nhiều yếu tố. Bạn bắn được bao nhiêu, bạn mạnh cỡ nào, lá chắn có bền không, hay thậm chí là liệu bạn có thể sở hữu năng lực đặc biệt gọi là side effect hay không. Side effect là mấy thứ bá đạo vượt mức pickleball như tiên đoán tương lai, cảm nhận cảm xúc hay tăng cường giác quan. Và rồi để thêm phần ngầu cho câu chuyện, chúng ta có Black Trigger, những vũ khí huyền thoại được tạo ra bằng cách một người rót toàn bộ sinh mệnh và Tryon của mình vào Trigger. Tức là người tạo ra Black Trigger chắc chắn sẽ đắp chiếu, y như ôm bộc phá lao lên cam tử. Đổi lại, Black Trigger có sức mạnh vượt trội và mang đậm dấu ấn cá nhân, để khi người dùng hẹo rồi thì nó sẽ được xem là di sản để lại. Nhưng không phải ai cũng có thể sử dụng chúng. Nếu tính cách hoặc sóng Tryon không tương thích với người tạo ra, bạn sẽ không thể kích hoạt nó. Hệ thống sức mạnh của World Trigger đặc biệt ở chỗ, nó không phụ thuộc hoàn toàn vào cảm xúc hay ý chí như trong nhiều bộ shonen khác. Mọi thứ vận hành như một hệ thống kỹ thuật. Bạn cần Tryon, Trigger, chiến thuật và cả công nghệ nữa. Bạn không thể chiến đấu chỉ với niềm tin và hy vọng nếu lượng Tryon chỉ còn đủ bắn một viên đạn. Sau khi rong ruổi cùng những sức mạnh hào nhoáng thì đã đến lúc tạm nghỉ ngơi để bước vào một chiến trường yên ắng hơn. Yên ắng hơn về mặt vật lý, chứ tâm lý với cả trí óc thì căng hơn rất nhiều đấy. Sức mạnh siêu nhân trong một bộ manga đấu trí sẽ không đơn thuần phải là năng lượng, mà là luật chơi, giúp bạn chỉ với một cuốn sổ cũng đủ để định đoạt sinh tử. Đúng rồi đó, không gì khác chính là Death Note. Trung tâm của mọi rắc rối là cuốn Death Note, vốn thuộc về các Shinigami. Đó là thần chết, sống bằng cách kết liễu con người và hấp thụ phần tuổi thọ còn lại của họ. Một khi con người nhặt được Death Note, họ cũng có thể làm điều tương tự, chỉ cần ghi tên và hình dung khuôn mặt nạn nhân, người đó sẽ chết. Nếu không ghi nguyên nhân thì mặc định là đau tim. Nếu ghi kỹ lưỡng chi tiết hơn, kiểu như trượt vỏ chuối rồi té vào nồi lẩu, vẫn có thể thực hiện, miễn logic là được. Tuy nhiên đừng tưởng có sổ là muốn giết ai thì giết. Thế thì game lại dễ quá. Death Note có cả đống luật chơi cực khắt khe để tránh bị lạm dụng bừa bãi. Tất cả các quy tắc liên quan đến Death Note đều do vua Shinigami đặt ra và có thể thay đổi bất cứ lúc nào. Và đặc biệt khi bạn sở hữu sổ, bạn sẽ có thêm một tệp đính kèm là Shinigami gốc của cuốn sổ. Hắn sẽ bám theo bạn như hình với bóng, nhưng chỉ làm khán giả chứ không chõ mũi vào chuyện sát sinh của bạn. Có một gói nâng cấp xịn sò hơn là đôi mắt thần chết, cho phép bạn thấy tên và tuổi thọ của người khác. Nhưng giá gói này hơi cao, bằng nửa tuổi thọ của chính mình. Một khi đăng ký gói rồi thì Shinigami sẽ đồng hành cùng con người đó cho đến khi họ chết đi hoặc từ bỏ cuốn sổ. Đây quả thực là một công cụ thách thức lòng người.
tính chất siêu nhiên của nó đã sắp đặt một thế cực vô cùng thú vị trong cuộc đọ trí huyền thoại của Yagami và L. Nếu Death Note là nhật ký sát sinh, mỗi ngày lôi ra đếm xem mình tiễn được bao nhiêu thằng, thì trong bộ Mirai Nikki, chúng ta có nhật ký tương lai. Đó là 12 nhật ký được phát triển dành riêng cho những người tham gia trò chơi sinh tồn do Deus Ex Machina tổ chức. Đây là một công cụ giao tiếp có khả năng dự đoán tương lai. Nhật ký tương lai có thể tồn tại dưới nhiều hình thức khác nhau, phổ biến nhất là điện thoại di động, nhưng cũng có nhật ký tồn tại dưới dạng máy tính, máy ghi âm, cuộn giấy. Tất cả đều là những vật dụng có thể dùng để ghi lại thông tin. Chúng hiển thị cho người dùng các dự đoán về tương lai. Người được trao một quyển nhật ký tương lai được gọi là người sở hữu nhật ký, Diary Holder. Dù mỗi quyển nhật ký có phương thức dự đoán tương lai khác nhau, chúng luôn phản ánh đặc điểm của người dùng, tính cách, nghề nghiệp, sở thích và thế giới quan của họ. Một số nhật ký còn sở hữu năng lực phụ, ví dụ như nhật ký của người thứ 12 có thể thôi miên người khác, hoặc nhật ký của người thứ 8 có khả năng tạo ra các nhật ký học việc cho người khác sử dụng. Người và nhật ký gắn bó như hình với bóng, nhật ký hỏng, người tan vào hư vô, người chết, nhật ký chỉ còn là đồ cổ. Đáng chú ý, một người sở hữu không nhất thiết phải là một cá nhân duy nhất. Ngoài ra, quyền sở hữu một nhật ký cũng có thể được chuyển tạm thời sang người khác, cho phép họ sử dụng nhật ký. Tương tự, nếu một quyển nhật ký bị đánh cắp, người lấy nó có thể tận dụng các dự đoán từ nhật ký đó. Nếu một hành động xảy ra khiến tương lai bị thay đổi, nội dung trong các nhật ký sẽ cập nhật lại theo thời gian thực. Sẽ có những sự kiện quan trọng kích hoạt các cảnh báo của nhật ký, bao gồm 2 cảnh báo, Dead End và Happy End. Y như cái tên luôn, Dead thì kết cục là tèo, Happy thì cuối con đường là niềm vui. Tuy từng trường hợp mà vẫn có thể bẻ lái cua khét lẹt để tạo ra kết cục khác, nhưng mà thường là hơi khoai và hiếm khi thực hiện được lắm. Khéo còn hiếm hơn điểm 10 hóa ngày xưa của tôi. Nghe thôi là thấy vô vọng rồi. Vẫn có bối cảnh là giải đấu sinh tử mở rộng, nhưng là dành cho ma quỷ. Trong thế giới của Konjiki no Gash, cứ mỗi 1000 năm, 1000 Mamodo hay còn gọi là quỷ nhỏ sẽ tham gia vào một giải đấu nhằm chọn ra vị vua tiếp theo cho thế giới Mamodo. Bằng một cách nào đó, chúng lựa chọn trái đất làm sàn đấu thay vì thế giới của chúng nó. Hay thật. Để sử dụng được phép thuật ở trái đất thì tụi này cần đến sách phép. Mỗi ma quỷ tham gia để được trao cho một cuốn sách khi bắt đầu trận chiến. Nhưng tụi nó không trực tiếp xài được, mà phải nhớ đến một đối tác là con người có khả năng đọc được cái thứ chữ bí ẩn như đơn thuốc bác sĩ được viết trong cuốn sách. Để thi triển phép, người giữ sách phải trực tiếp cầm sách, truyền cảm xúc của mình vào đó và đọc to tên phép thuật. Nếu làm đúng, sách sẽ phát sáng và ma quỷ sẽ thi triển được phép. Phép thuật được kích hoạt nhờ năng lượng trái tim. Khi năng lượng trái tim càng mạnh, phép thuật thi triển ra cũng càng uy lực. Không có cảm xúc cụ thể nào cố định cho nguồn năng lượng này. Nó có thể là khao khát bảo vệ người khác mãnh liệt, hoặc là lòng tham không đáy. Chỉ cần người thi triển nói tên phép với đủ sự quyết tâm, phép thuật sẽ phát huy tác dụng. Ngược lại, nếu người giữ sách đọc phép khi gần như không còn năng lượng trái tim, hiệu quả phép thuật sẽ yếu đi, hoặc thậm chí là không phát ra được. Cách loại bỏ đối thủ khỏi game thì đơn giản, đốt sách của tụi nó. Khi sách cháy, Mamodo lập tức mất quyền tranh vua và tan biến như mấy gói Pro hết hạn dùng thử. Nhưng một Mamodo lại không thể tự đốt sách của mình. Nếu chúng bị thương quá nặng trong trận chiến và có nguy cơ tử vong, thì người giữ sách thường sẽ nhờ ai đó đốt sách thay. Battle Royale bằng nhật ký hay sách phép cũng hay đấy. Nhưng sẽ ra sao nếu thứ gọi là sức mạnh trong trận chiến sống còn lại là phiên bản chibi của chính mình? Hãy cùng đến với Bakatutes, chiến tranh sinh tồn nhưng là ở phiên bản học đường. Tại học viện Fumizuki, học sinh được chia vào các lớp từ A đến F dựa trên điểm đầu vào. Hình dung là lớp A được học trong resort 5 sao sang xịn mịn, còn lớp F thì hẳn là bàn ghế lòng đinh tường nứt, bảng đen nhưng mà lóa trắng chả thấy được giáo viên đang viết cái gì. Và khi đã chán cảnh phân biệt giai cấp học đường, học sinh có thể tham gia vào Exam Summoning Battle ESB, một trận chiến mà phần thưởng là quyền đổi lớp học. Nhưng thay vì đánh nhau bằng tay chân, bạn sẽ triệu hồi các Shokanju, thú chibi đại diện cho chính mình, có vũ khí, có xì tai và sức mạnh thì phụ thuộc hoàn toàn vào điểm số học tập của bạn. Đứa nào thông minh điểm cao thì Shokanju khỏe như trâu, còn lười học ngày ăn trứng ngỗng 8 lần thì thú triệu hồi của bạn như muỗi đốt inox. Học sinh có thể phục hồi lượng máu cho Shokanju bằng cách tham gia bài kiểm tra bổ sung hay còn gọi là bài kiểm tra hồi phục Recovery Test. Kết quả của bài này sẽ được xem như điểm số gần nhất và được dùng trong trận chiến kế tiếp. Nghe như mấy khứa ăn rồi đi thi lại ấy. Nếu một Shokanju thất bại trong trận chiến tranh triệu hồi, học sinh đó bắt buộc phải tham gia lớp học phụ đạo, ngoại trừ học sinh lớp F, vì đó là cái lớp tận cùng chuỗi thức ăn rồi. Bình thường cũng học phụ đạo lòi trị già, bất kể Shokanju của họ có bị thương hay không. Bắt phụ đạo thêm nữa thì lại quá vô đạo bất lương.
Một số giáo viên trong trường như Yoko Takahashi cũng sở hữu Shokanju riêng có hình dạng vật lý hoàn chỉnh để trực tiếp đối phó với các học sinh khi cần thiết. Tiếp theo, hãy đến với một con hàng khá cổ, Kekkaishi, hay còn được biết đến với cái tên kết giới sư. Thì như cái tên cũng nói lên bản chất, kết giới sư thì dĩ nhiên sẽ là xài kết giới để oánh nhau rồi. Đó vừa là vũ khí tấn công, vừa là tường chắn phòng thủ, lại còn có thể uốn nắn, biến hóa đủ kiểu tùy theo kỹ năng và cảm xúc của người dùng. Có hai cách thiết lập chính là kết giới theo tọa độ, cố định tại một chỗ, và kết giới theo điều kiện thì có thể di chuyển được. Một kết giới thường được tạo ra thông qua 3 mệnh lệnh. Hoi dùng để chỉ định mục tiêu, Joso xác định vị trí của kết giới, và Ketsu kích hoạt kết giới. Sau khi được tạo ra, Kekkai có thể bị phá hủy bằng mệnh lệnh Metsu, đồng thời tiêu diệt mọi thứ bên trong. Ngoài ra còn có cả tá chiêu phụ khác, chẳng hạn như Tenketsu, mở cổng sang thế giới bên kia, Zekkai, phản đòn, hay thậm chí Shinkai, tạo hẳn một thế giới mới, đốt năng lượng còn nhiều hơn vận động viên đốt cà lò. Một trong những cách sử dụng cơ bản nhất của Kekkai là để bắt giữ và tiêu diệt Ayakashi, tức là những con quỷ. Về mặt tấn công, cách sử dụng phổ biến nhất là phá hủy một phần cơ thể của kẻ thù bằng cách cho sụp đổ Kekkai xung quanh khu vực đó. Một kỹ thuật được Tokine sử dụng rất thành thạo là Kekkai hình giáo mác. Đó là một kết giới hình chữ nhật được tạo ra với tốc độ cao và đâm xuyên cơ thể đối phương. Ngoài ra còn có thể tạo kết giới đa tầng, tức là tạo ra một hoặc nhiều Kekkai lồng bên trong một Kekkai khác. Không chỉ khiến kẻ địch mất nhiều thời gian và công sức hơn để thoát ra, nó còn tăng sức công phá khi kết giới sụp đổ, rất hữu dụng khi đối phó với Ayakashi có lớp vỏ ngoài cứng rắn. Đối với những Kekkai dùng để phòng thủ, cách sử dụng phổ biến nhất là bao bọc một mục tiêu nhằm ngăn chặn các đòn tấn công. Kekkai cũng có thể được điều chỉnh để chỉ nhắm đến hoặc ngăn cản những đối tượng nhất định. Ví dụ, Yoshimori đã tạo ra một loại kết giới giờ ngủ đặc biệt, chỉ chặn ông nội của cậu bước vào khi cậu đang ngủ, nhưng vẫn cho phép người khác ra vào bình thường. Ngoài ra, kết giới còn có các biến thể khác để phòng thủ như đàn hồi, tạo tường chắn hay một lớp hào quang bao quanh người. Đỉnh cao là trận pháp 4 góc, nơi 4 Kekkaishi tạo thành 4 góc của một Kekkai khổng lồ duy nhất. Nhưng chỉ cần một người lạc nhịp là cả dàn Kekkai vỡ banh chảnh như bong bóng liền. Vì vậy, nó đòi hỏi sự phối hợp cùng kỹ năng thuộc hàng thượng thừa của các kết giới sư. Cuối cùng trong danh sách ngày hôm nay là One Punch Man. Trong One Punch Man thì không có một dạng năng lượng cốt lõi, cũng không phải là dạng hệ thống sức mạnh thông qua vũ khí. Sức mạnh trong One Punch Man chỉ được xây dựng dựa trên một thứ giống như là quy luật vậy. Đó là Limiter. Limiter, một cơ chế nhằm giới hạn tiềm năng phát triển của mỗi sinh vật sống. Nó giống cái phanh mà tạo hóa cải vào mỗi sinh vật sống. Đặc biệt là mấy sinh vật ngông ngông để lỡ nó mạnh quá rồi lại gây hậu quả gì hỏng hết server. Theo tiến sĩ Janus, Limiter tồn tại là để bảo vệ sự cân bằng của thế giới. Tuy nhiên, một số cá thể vẫn có thể phá vỡ giới hạn này bằng cách rèn luyện hoặc tiến hóa bất thường, từ đó đạt được sức mạnh phi thường. Nguồn gốc sức mạnh trong One Punch Man được chia thành nhiều hướng phát triển khác nhau, không cố định trong một khuôn mẫu. Có nhân vật đạt được sức mạnh thông qua luyện tập thuần túy như Saitama. Anh tuân thủ một chế độ luyện tập đơn giản nhưng cực kỳ khắt khe trong suốt 3 năm, đến mức phá vỡ Limiter và sở hữu năng lực vô hạn, kèm với một quả đầu cũng vô hạn bóng lưỡng. Một số nhân vật khác lại có nguồn sức mạnh đến từ biến đổi cơ thể hoặc cường hóa nhân tạo. Ví dụ, tiến sĩ Janus từng tạo ra những sinh vật cường hóa như Carnage Kabuto trong House of Evolution, những kẻ có sức mạnh nhờ công nghệ sinh học. Tương tự, Cyborg Genos là một con người được biến đổi gần như hoàn toàn thành máy móc sau một vụ tai nạn, và toàn bộ sức mạnh của anh đến từ các nâng cấp công nghệ do tiến sĩ Kuseno thực hiện. Ngoài ra, thế giới này còn tồn tại những nguồn sức mạnh siêu nhiên hoặc huyền bí như tế bào quái vật. Những cá nhân hấp thụ tế bào này sẽ bị biến đổi về cả hình dạng và sức mạnh, trở thành quái vật đúng nghĩa. Orochi là ví dụ điển hình. Orochi từng là một con người bình thường, sau quá trình hấp thụ và đồng hóa với các tế bào quái vật đã trở thành sinh vật có sức mạnh ngang ngửa cấp rồng. Tuy nhiên, quá trình này không ổn định và thường đi kèm với việc trở nên mất kiểm soát bản thân. Một trường hợp đặc biệt khác là Garo, người đã tiến hóa nhờ việc chiến đấu liên tục và bị thương tái phát không ngừng. Quá trình này khiến hắn dần dần thoát khỏi giới hạn con người, phát triển các năng lực siêu nhiên, sao chép chiêu thức và cuối cùng đạt đến trạng thái quái vật hoàn mỹ. Dù không dùng đến công nghệ hay tế bào quái vật, Garo đã tiến gần đến trạng thái phá vỡ Limiter bằng chính lý tưởng và ý chí của mình. Ngoài ra còn có những sức mạnh đến từ yếu tố tâm linh, điển hình là Tornado of Terror của Tatsumaki, người sở hữu khả năng điều khiển siêu năng lực thuần túy Psychic Power từ nhỏ. Khác với Saitama hay Garo, sức mạnh của cô được cho là bẩm sinh và không gắn liền với khái niệm Limiter, cho thấy vẫn có những trường hợp đột biến trong thế giới này. Vậy là chúng ta đã dạo quanh một vòng một tá những thể loại sức mạnh khác nhau. Mỗi cái đều có một nét đặc trưng riêng của nó.
Không thể phủ nhận rằng đôi khi chúng có thể hơi lố, hơi ảo, nhưng đó mới chính là thứ khiến anime manga mang theo một chất liệu riêng biệt. Đặc biệt là các dòng truyện thiên về hành động, siêu nhiên hoặc viễn tưởng kỳ ảo. Thôi thì chúng ta cũng chẳng kiếm đâu ra trên đời một khứa đấm một phát là mày nằm như Thánh Saitama, hay một công nghệ phi thường như Trigger, cũng chả có con titan nào cởi chuồng chạy long nhong ngoài đường. Nên hãy cứ tận hưởng chúng trong thế giới sinh động mà các tác giả đã cất công vắt óc nghĩ ra thôi. Dù gì được trải nghiệm nhiều loại sức mạnh như thế cũng giúp chúng ta mở mang, khai sáng mà đúng không? Các bạn thích nhất loại sức mạnh nào trong những sức mạnh trên đây? Hãy để lại ý kiến của mình xuống phần bình luận phía dưới nhé. Và nhớ, nếu có bất kỳ loại sức mạnh nào chúng mình chưa nhắc đến trong video này thì cũng để lại ý kiến luôn. Còn bây giờ thì nếu thấy hay, nhớ để lại một like và một share để ủng hộ chúng mình. Đừng quên bấm nút subscribe để theo thông báo và nhớ đăng ký cả hội viên để không bỏ lỡ những video hấp dẫn phía sau. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. See ya!